Chào các bạn đã quay trở lại với kênh của mình nhé. Hôm nay thì mình sẽ khui một cái kệ chế cho cái chân cho cái cưa vào mini cầm tay á, hay người ta gọi là nước ngoài người ta gọi là cái ban sau bọc table. Cái này thì mình mua của một anh trên Facebook. Nói chung là cái kệ này lắp ráp được nên mình anh đóng gói lại, rất chi là cũng nhỏ gọn, dài thì cũng chưa tới 2 ga, rộng hơn 1 ga một xíu nhưng mà khá là nặng nha các bạn. Này là nó bằng sắt, bằng thép tấm. Rồi để bây giờ mình khui ra xem thế nào. Cái này mình mua của anh gì, anh Tuấn Vũ. Phí ship cái này mình phí ship này có 44.000, 43.971 đồng, 44.000 các bạn. Nói chung cái loại này cũng rất chi là tiện lợi, mình tháo ráp được nên nó nhỏ gọn, đỡ tốn tiền ship. Rồi để xem. Ôi cảnh phấn có mấy lớp quá. Này mình mua về mình chế cho cái cưa vòng cầm tay để mình chế nó thành cưa lỏng đó nha các bạn. Rồi mình còn quăng một cái bao ni lông ở trong này, bỏ cái này vào. Quăng kỹ quá, mấy cái này sắt thép không á mà nó sợ hư hao rồi đâu mà nó quăng kỹ nữa. Không biết anh còn quăng mấy lớp trong này nữa đâu. Đây là cái mặt bàn ở trên nè. Mặt bàn này thì cũng nhỏ chứ cũng không to lắm. Mình dùng sắt tấm. Cái này hàng và mấy cái để mình bắt vít lại nè. Nói chung là theo đánh giá của mình thì mấy điểm hàng này thì nó dính nó chắc chắn đó, nhưng mà nó cũng không được đẹp lắm đâu. Để xem mình đo cái bàn này được bao nhiêu. Bàn này chắc 30 quá. Cái bàn này chiều dài nó là 30 nha các bạn. Chiều dài 30, chiều ngang nó là 20, khổ 30 20. Độ dài nó coi được mấy ly. Độ dài này sắt là 5 ly. Độ dài này sắt 5 ly. Một tấm. Đây là anh Vũ VT này. Anh đóng dấu cái thương hiệu bản quyền anh. Cái này là cắt bằng CNC nha các bạn. Cắt bằng CNC mới cắt được cái chữ. Đây là anh gắn vít chìm nè. Vít chìm có khoét màu lỗ. Hai tấm này là hai tấm bên hông nè. Này anh mới còn hàng xong nó còn dính. Cái này mình phải chà lại, đánh bóng lại, sau đó mình sơn lên màu lên thì nó mới đẹp được. Có mấy cái ốc vít để bắt vào.
một cái thanh đỡ nữa thôi, rất chi là đơn giản. Nhìn thì đơn giản vậy thôi chứ cũng mất 5 xị nha các bạn. 5 xị cho cái kệ bàn này. Này là cắt bằng sắt 5 ly luôn. Đấy. Bây giờ coi cái ốc vít này. Ốc này anh chơi ốc lục giác chìm nhưng mà lại vặn con tán ở trong, chứ tại cái này nó không có rang nha các bạn. Cái này anh hàng cái này vô nó không có taro rang. Cái này mà được cái taro rang vô thì nó sẽ đẹp hơn. Vặn cái này vô nó dễ hơn là thay vì mình phải xài con tán này. Nói chung cái này cũng là một điểm trừ. Đây. Đấy, nói chung mình xài nó cũng bạc. Giờ để mình ráp thử vô xem nó thế nào. Mặt này mặt này qua đến đây. Sao đơn giản quá nhỉ. Rồi. Sau khi mình đã ráp xong thì nó dài nè các bạn. Nó chỉ có 6 con ốc thôi. 2 con ốc ở trên này, 1 ốc ở dưới. Mặt này cũng 3 con giống vậy. Nhìn trên hình thì thấy nó to nhưng mà ra thực tế thì nó cũng nhỏ các bạn. Nó là khổ 20-30 nha các bạn. Dài 30, rộng 20. Nó chiều cao này chắc hơn 1 gang chút xíu. Đây. Chiều cao nó là 23 tới đây thôi. 235 đó các bạn. Chiều cao nó là 235 nha các bạn. Đó. Cái này thì các bạn cũng có thể tự chế và làm theo được. Nói chung mình thấy cũng đơn giản chứ cũng không có phức tạp lắm. Kiểu 2 tấm bên hông, 1 tấm ở trên. Rồi ở dưới này bắt mấy cái ngàm mình ghép lại, chủ yếu là cái đường kẻ này, cái đường cắt. Đường cắt này nó phải thẳng và nó đều đẹp. Tại cái này ảnh cắt máy nên nó đẹp. Chứ còn mình cắt tay thì cũng hên xui. Nó là tùy vào khả năng khéo tay của mỗi người thôi. Đó, đây là mặt dưới, mặt trong nó có 2 con ốc. Đây trên mặt trên này 4 con nữa. Đây là sao? 4 con ốc này là nó dính trên cái mặt này. Mặt nó hàng cái bát cái này là sắt V. V này chắc mỏng nè. V này 2,5 ly, 2,5 3 ly vậy. Rồi. Giờ là xong. Mình đã review xong cái đế cho cái máy cắt vòng cầm tay. Cảm ơn các bạn đã theo dõi clip nhé. Nếu các bạn nào muốn mua hoặc là tự chế cho mình, hay là muốn chia sẻ với anh em thì có thể bình luận phía bên dưới video để góp ý thêm.